Nhưng mà chú nhầm đây đã hơi được. Bây giờ ta lại mời nhá. Cứ giờ sao vậy? Phải đó, nhân viên. Thôi em bảo hôm nay đừng có ai uống đâu, chúng ăn buổi rồi. Không uống á. Ở đây em mình cái cách nói chuyện cái đấy có chấp. Anh kia nói bảo là tốt chứ. Em nên nhớ là để cốc của Nam vẫn đầy rồi, có rót thêm nó chỉ một tí thì không. Uống thế tôi là đồng ý. Đấy thằng ấy. Đó là cái đồng chí Đang gọi bia mà. Thôi. tôi nói tất thật một câu là tôi uống bao nhiêu được, rượu bia được, nhưng mà vấn đề là mọi người. Của các bạn Dương này. Thôi, gọi bia Dương thì bảo mua thôi kìa. Tôi nói với thắm là thắm rất chắn là thắm uống ý. Cái sâu này là vừa rồi. Thắm quá là thắm là hơi say đấy. Tôi nói cho thắm biết. Thắm nhìn mặt tôi ấy mà thắm cho anh em biết. Khác nhau rồi. Tôi nói là hôm nào mà anh em đi với nhau ấy, hết mình. Ok. Tôi biết đấy. Được rồi. Có giận là Nam rất tình. Nữa là tôi bị thương không biết nào. Hôm nay anh em mình uống thì chiều nay còn có việc đi hát rồi đi hát được. Hôm sau nếu anh em mình chơi riêng với nhau ấy thì uống thay cho một cái cô uống nôn ra đấy thoải mái đúng không? Hôm nay đâu 50 chốt với cả 50 đô. Say nôn ra rồi ăn. Dạ. Anh uống này anh nhìn anh rất là cười. À. Ăn thì ăn, đuôi nhiều uống, ăn thì là nào mất phải lấy tiền ăn thêm hay. Không biết thêm thêm tiền. Không ăn, không uống gì. Lấy cá với là trẻ con. Để cứu lâm cho các bạn. Có là ai không nghĩ à? Hết rồi, đang quay. Quay à? Cái tiền sao